Hello, xin chào các chỉ huy Warpath. Chào mừng các chỉ huy đã đến với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục cái series là xây dựng đội hình bộ binh từ đầu dành cho những người chơi mới. Và đây là phần 5 của series này. Và nếu như các bạn có quan tâm đến các phần trước thì hãy xem ở phần mô tả. Chúng ta đã có 4 video clip trước rồi. Ok. Và trước khi đi bắt đầu vào cái nội dung chính của video clip này thì đừng quên để lại một nút like, share và subscribe channel của tôi nhé. Ok, let's go. Rồi, đây là phần 5 và 4 phần trước mình đã hướng dẫn anh em xây dựng đơn vị bộ binh theo hướng sát thương kỹ năng sĩ quan hoặc là xây dựng bộ binh theo hướng sát thương vật lý. Và ngày hôm nay thì mình sẽ quay trở lại với series này với một đơn vị bộ binh có khả năng phòng thủ cực mạnh, giúp cho anh em làm bao cát ở trên chiến trường. Và tại sao lại có video clip này và nó lại xuất hiện khá lâu sau 4 phần trước? Nó có những lý do như thế này, là mình đang kỳ vọng sẽ xuất hiện một sĩ quan chuyên dụng dành cho bộ binh có khả năng phòng thủ cực mạnh khác, thay thế cho cô nàng thiên sứ ánh sáng để đi kèm với cô nàng Nguyễn Thu Sương này. Đây là trong những dự định của mình ban đầu tiên định xây dựng video clip đó, cho nên là mình vẫn delay cái video clip này rất lâu rồi. Thế nên là đợi lâu quá thì mình bắt đầu quyết định làm video clip trong ngày hôm nay. Và có lẽ nếu như sau này nó ra những sĩ quan khác phù hợp với đơn vị bộ binh thì mình sẽ update lại cái này cho các bạn sau. Hiện tại là chúng ta đang ở phiên bản 12.4. Ok. Rồi, đơn vị bộ binh từ đầu của chúng ta sẽ có những cái đặc điểm như thế này, để các bạn xem là chúng ta có nên lựa chọn nó hay không. Thứ nhất là do xây dựng theo hướng phòng thủ cực mạnh, cho nên là nó sẽ không có khả năng gây ra sát thương lớn dành cho các đơn vị xe tăng, mà nó sẽ có khả năng chống chịu lớn ở trên chiến trường. Nó sẽ làm bao cát để hấp thụ hỏa lực của đơn vị kẻ địch vào trong đơn vị bộ binh của mình. Cái này nó cũng giống như chúng ta xây dựng hai đơn vị không quân, hai đơn vị tiêm kích. Một đơn vị sẽ làm vai trò thu hút hỏa lực của đối phương và một đơn vị sẽ làm vai trò gây ra sát thương chính. Cho nên trong cái bài hướng dẫn này chúng ta sẽ chỉ tập trung vào hướng làm sao cho đơn vị bộ binh của chúng ta có khả năng chống chịu lớn nhất có thể. Đấy. Thế nên là đây cũng là một trong số những lý do mà mình sắp cái video này ở phần 5, là có lý do của nó là mình không khuyến khích các người chơi chúng ta lựa chọn cái hướng xây dựng đội hình này từ sớm, là bởi vì chúng ta sẽ dễ bị nhàm chán và bởi vì chúng ta sẽ không có chỉ số chiến đấu đẹp. Thay vào đó thì mình sẽ recommend các bạn thực hiện theo phần số 3 và phần số 4 của mình. Đấy là xây dựng bộ binh theo hướng sát thương kỹ năng sĩ quan và xây dựng bộ binh theo hướng sát thương vật lý, thì nó sẽ giúp chúng ta có một bảng chỉ số đẹp hơn. Và sau khi chúng ta đã có hai cái đơn vị bộ binh đó rồi thì các bạn mới bắt đầu quay sang là xây dựng một cái đơn vị bộ binh có khả năng chống chịu để thu hút hỏa lực của kẻ địch. Ok. Rồi, thế thì đối với cái hướng xây dựng đội hình này thì sẽ không có đơn vị nào khác phù hợp hơn là chính là đơn vị bộ binh của Đảng Trật Tự. Chính là cái phe đỏ này. Nó là một cái đơn vị mà có lượng độ bền lớn, và từ cái lượng độ bền lớn này chúng ta sẽ cứng hơn ở trên chiến trường. Đây là một cái hướng mà các bạn có thể cân nhắc. Rồi, trong giai đoạn đầu của trò chơi, tức là 75 ngày đầu tiên, thì chúng ta tiết kiệm toàn bộ những cái tượng vàng mà các bạn có. Trong số những tượng vàng chúng ta kiếm được, hãy tiết kiệm nó ở mức tối đa. Các bạn đừng đầu tư bất kỳ một cái tượng vàng nào vào các sĩ quan nào khác. Một số người chơi có thể hỏi là mình có nên đầu tư vào cô nàng anh hùng nhân dân để đi chiến dịch được hay không. Cái này là tùy thuộc vào điều kiện kinh tế của mỗi người. Nếu như các bạn là những người chơi nông dân, chúng ta nên nhẫn nhục, chịu đựng đến giai đoạn 75 ngày, để từ đó chúng ta sẽ xây dựng một đơn vị khác, một sĩ quan khác tốt hơn rất là nhiều, mà chúng ta sẽ đi theo hướng bộ binh là chính. Cho nên là cô nàng anh hùng nhân dân sẽ khiến chúng ta tốn kém rất nhiều tượng vàng vào nó. Ok. Sau đó chúng ta chỉ có thể sử dụng những sĩ quan miễn phí. Thì cô nàng đầu tiên là Percy. Đây là cô nàng mà chúng ta có thể rất dễ sở hữu. Trong vòng 7 ngày đầu tiên là đã có khả năng đánh thức được cô nàng này rồi. Trong điều kiện là các bạn có thể hoàn thiện được nhiệm vụ con đường ngoan cường là đã có cô nàng này thức tỉnh. Và các bạn hoàn toàn có thể đẩy cô nàng này lên level 60 để đem lại cái lượng hỏa lực
và lượng độ bền lớn nhất có thể. Xong sau đó chúng ta sẽ đi kèm với cô nàng Bạch Lang. Cô nàng này sẽ được nhận các tượng vàng miễn phí ở trong cái nhiệm vụ hàng ngày. Mỗi ngày chúng ta có cơ hội nhận được nó. Thì toàn bộ những kỹ năng, những tượng vàng các bạn có thể nâng dần theo các thứ tự. Đầu tiên là cái kỹ năng chiến thuật để lấy cái phần sát thương. Sau đó là chúng ta có thể học theo cái kỹ năng kháng để tăng cường kháng sát thương cực lớn dành cho đơn vị bộ binh của chúng ta. Hoặc nếu như trong trường hợp mà các bạn muốn xây dựng nó ngay trong giai đoạn đầu tiên thì chúng ta cũng có thể lấy cái kỹ năng tăng cường hỏa lực 30% và sát thương 15% để bổ sung lại một phần sát thương cho các đơn vị bộ binh của chúng ta. Đó. Rồi. Trong giai đoạn đầu này chúng ta sẽ còn có các sĩ quan khác, ví dụ như là Marie và anh chàng Spanner. Thì Marie này các bạn học cái kỹ năng này cho mình. Tất cả những tượng vàng các bạn có được, không học kỹ năng nào khác, đừng học kỹ năng chiến thuật nhé. Chúng ta học kỹ năng này trước để đẩy nó lên về level 5. Sau đó chúng ta dùng cái kỹ năng này để cho đội bộ binh của chúng ta học. Tương tự như vậy anh chàng Spanner này cũng thế, chúng ta không có một kỹ năng nào khác ngoài cái việc là học cái kỹ năng bị động này. Kỹ năng bị động này nó sẽ giúp đơn vị bộ binh chúng ta có khả năng tự động hồi phục độ bền ở trên chiến trường. Còn trong trường hợp mà các bạn sử dụng đơn vị bộ binh để tấn công các căn cứ thì chúng ta cũng có thể xem xét kỹ năng này. Tuy nhiên là mình vẫn chưa khuyến khích các bạn làm điều đó lắm. Đấy. Trong trường hợp mà liên minh của các bạn đang cần một đơn vị bộ binh có khả năng chống chịu các căn cứ ở trong giai đoạn đầu thì hoàn toàn có thể học kỹ năng này trước để chúng ta có thể gây ra được lượng sát thương cho các căn cứ của kẻ thù cũng ok, không sao cả. Như vậy là chúng ta sẽ có một trong hai lựa chọn. Một là kỹ năng này đẩy nó lên level 5 trước, sau đó đến kỹ năng này chúng ta đẩy nó lên level 5 để chúng ta tráo đổi cho nhau. Khi mà chúng ta tấn công các căn cứ thì các bạn đặt cái kỹ năng này. Còn khi mà chúng ta chưa làm gì cả, chúng ta đang hồi phục, chúng ta đang ngồi đợi chờ thì chúng ta chọn kỹ năng này để cho nó đơn vị bộ binh của chúng ta có thể tự động hồi phục được. Ok. Như vậy là trong giai đoạn đầu tiên thì chúng ta có thể nhìn thấy cái bộ kỹ năng nó giống như thế này. Hoặc là nó sẽ giống như thế này. Chúng ta có thể lấy cái kỹ năng sát thương tấn công của anh chàng cỗ máy chiến tranh. Đó, và đi kèm với kỹ năng tăng cường về kháng sát thương của cô nàng Thiên Sứ Ánh Sáng. Đây là một trong số những cái hướng dẫn ngay trong giai đoạn đầu để các bạn có thể thực hiện được. Và cái kỹ năng của anh chàng cỗ máy chiến tranh này các bạn hoàn toàn có thể mua được nó ở trong cửa hàng của Liên minh, thức tỉnh đưa nó lên level 5 từ rất sớm. Ok. Rồi, giai đoạn thứ hai là giai đoạn sau khi các bạn đã vượt qua được 75 ngày đầu tiên ở trong trò chơi, chúng ta đã có cơ hội để đánh thức được cô nàng là Nguyễn Thu Sương, Everbloom này. Đó. Thì đây là một trong số những key chính của cái hướng dẫn build này. Thì nhiệm vụ của các bạn sẽ phải đưa cô nàng này thức tỉnh sớm nhất có thể. Bởi vì cô nàng này là một trong số những kỹ năng, một trong số những sĩ quan mà cung cấp các bộ kỹ năng cực kỳ tốt dành cho các đơn vị bộ binh mà theo thiên hướng phòng thủ. Đó. Tại sao lại như vậy? Đây chúng ta hãy xem một chút. Kỹ năng đầu tiên là tăng cường một cái lớp khiên. Sau đó là tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan đến từ kẻ địch là 30%. Và kỹ năng tiếp theo lại là gì? Tăng độ bền và kháng sát thương nổ. Một trong số những kỹ năng tuyệt vời dành cho các đơn vị bộ binh. Và cuối cùng là tăng cường hỏa lực. Cái này thì nó cũng là bình thường thôi. Bởi vì mình đang cân nhắc là xây dựng một đơn vị bộ binh theo hướng phòng thủ là chính mà, cho nên kỹ năng này có cũng được mà không có cũng được. Thế thì trong trường hợp mà các bạn đang không có tượng vàng nhiều để đánh thức được cô nàng này từ sớm thì chúng ta cứ nâng theo thứ tự 1, 2, 3 và cuối cùng là kỹ năng thứ tư để chúng ta triển khai cho đơn vị bộ binh của chúng ta. Thế thì trong giai đoạn đầu của cuộc chiến thì chúng ta sẽ có cái cặp sĩ quan trông nó như thế này. Khi đó thì cái cách học tập kỹ năng các bạn có thể học là lấy cái kỹ năng tăng cường về độ bền của cô nàng Percy cũng được, hoặc là kháng sát thương nổ. Nhưng trong đó thì mình sẽ khuyến khích các bạn học về kỹ năng về độ bền hơn. Bởi vì suy cho cùng là đơn vị bộ binh của chúng ta luôn luôn ở trạng thái là low code, cho nên cái việc kháng sát thương nổ này nó sẽ không có nhiều ý nghĩa lắm. Thay vào đó chúng ta nâng về độ bền thì sẽ ok hơn rất là nhiều. Còn trong chữ ô còn lại thì các bạn có thể học kỹ năng về tăng cường sát thương dành cho các công trình phòng thủ của đối phương. Hoặc là chúng ta cũng có thể lấy cái kỹ năng về tự động hồi phục độ bền theo thời gian nếu như chúng ta không tham gia vào giao tranh. Đây là trong giai đoạn đầu của cuộc chiến. Đó.
Rồi, sau khi các bạn đã đánh thức được cô nàng Nguyễn Thu Sương thì nhiệm vụ tiếp theo của chúng ta sẽ là sử dụng cô nàng Thiên Sứ Ánh Sáng. Nhiệm vụ các bạn sẽ tiếp tục tích lũy 720 tượng vàng để thức tỉnh được cô nàng Thiên Sứ Ánh Sáng này. Đây là một trong số những sĩ quan ở có thế hệ số 1. Nhưng mà đối với các đơn vị bộ binh theo thiên hướng phòng thủ thì cô nàng này vẫn xứng đáng để các bạn có thể đầu tư. Bởi vì cô cung cấp toàn bộ các kỹ năng chuyên về phòng thủ thôi. Ví dụ như là kháng sát thương cơ bản, đấy là 15% này, tăng cường độ bền 30% dành cho riêng cho đơn vị bộ binh này, và tăng cường kháng sát thương nổ 50%. Ngoài ra thì cô còn có cơ hội hồi phục lượng độ bền nữa. Tức là cứ đánh là sẽ có khả năng hồi phục độ bền rồi. Tuyệt vời chưa? Đấy, chưa kể là kỹ năng chiến thuật của cô nàng này là cũng lại hồi phục độ bền, thêm là 500, hệ số 500 và cộng thêm 25% giá trị độ bền hồi phục được nữa, cho nên là khá là khủng khiếp các bạn nhé. Rồi, khi đó thì cái cách học tập kỹ năng sĩ quan này các bạn có thể tham khảo giống như video clip của các bạn của mình ở trên. Thì do trong giai đoạn đầu tiên này chúng ta chưa có nhiều kỹ năng, cho nên chúng ta hoàn toàn tận dụng tất cả những cái kỹ năng của các sĩ quan miễn phí và những sĩ quan mà chúng ta đã có khả năng đầu tư tượng vàng vào nó. Thì trong giai đoạn mà chúng ta vẫn đang tiết kiệm tượng vàng để đầu tư vào hai sĩ quan này, đưa hai cô nàng này lên thức tỉnh, thì rõ ràng là chúng ta chưa có nhiều điều kiện để lựa chọn kỹ năng đâu. Thế nên là mình sẽ khuyến khích các bạn có thể học tập các kỹ năng như sau. Đối với cô nàng Nguyễn Thu Sương thì các bạn vẫn giữ nguyên cái bộ kỹ năng này. Còn cô nàng Thiên Sứ Ánh Sáng thì chúng ta sẽ học cái kỹ năng tăng cường kháng sát thương ở trạng thái low code của bộ binh lên 15% của cô nàng Bạch Lang. Cái này là chúng ta có sự kế thừa, bởi vì trong giai đoạn đầu Bạch Lang chúng ta hoàn toàn có thể kiếm được miễn phí. Đấy. Rồi sau đó là học một kỹ năng sát thương bất kỳ nào đó thôi. Ví dụ như của anh chàng cỗ máy chiến tranh. Đây là một trong số sĩ quan free. Ok. Rồi, và còn cuối cùng về late game, khi các bạn đã có nhiều điều kiện để học các kỹ năng cao cấp hơn thì trên đây là một trong số những recommend về các kỹ năng mà các bạn hoàn toàn có thể xem xét để học cho đơn vị bộ binh mà theo hướng phòng thủ cực mạnh. Đó. Trước tiên là kỹ năng không thể thiếu là kháng sát thương kỹ năng sĩ quan của cô nàng Bá Tước Gai, cung cấp cho đơn vị bộ binh của chúng ta 30%. Và các bạn lưu ý, khi đơn vị bộ binh của chúng ta ở trạng thái low code thì chúng ta sẽ không sợ các đòn tấn công thường của kẻ địch, mà chúng ta chỉ sợ các kỹ năng của các sĩ quan của kẻ địch tấn công vào các lô cốt của chúng ta mà thôi. Cho nên kỹ năng này nó sẽ biến chiếc lô cốt của chúng ta cực kỳ cứng cáp nhiều hơn. Còn kỹ năng tiếp theo là của anh chàng ngôi sao cô đơn. Kỹ năng đặc biệt này nó có khả năng cung cấp 30% cơ hội để tạo ra một lớp khiên có hệ số là 500. Cứ 30% bị đánh cái là cứ 30% tạo ra một lớp khiên. Điều đó nó sẽ giúp cho đơn vị bộ binh của chúng ta trường sinh tồn lâu hơn ở trong các pha giao tranh. Rồi, còn đối với Thiên Sứ Ánh Sáng thì mình sẽ khuyến khích các bạn học một kỹ năng tăng cường về độ bền. Đặc biệt là độ bền rất lớn, là lên đến 35% của anh chàng pháo đài thép. Đó. Và một kỹ năng cân bằng của anh chàng pháo binh vừa mới ra mắt. Nhiều người sẽ nghĩ ngay là cái anh chàng pháo binh này nó không xứng đáng để học kỹ năng, nhưng mà mình có thể bỏ qua cái dòng đầu tiên là tăng cái kỹ năng sát thương kỹ năng sĩ quan, là bởi vì hai cái sĩ quan này nó không có kỹ năng. Đó, nó không có cái sát thương kỹ năng sĩ quan. Thế thành ra là 15% này nó vô tác dụng. Nhưng mình quan tâm nhiều hơn đến cái dòng tiếp theo là tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan 15% nữa, nâng tổng mức kháng sát thương kỹ năng sĩ quan cho đơn vị bộ binh của chúng ta lên thêm rất nhiều, lên đến tổng là 75% kháng sát thương kỹ năng sĩ quan. Một cái hướng build khá là dị, có phải không anh em? Đó, đây là 30%, cộng thêm 30% nữa và cộng thêm 15% nữa. Đó. Sở dĩ là mình không học một kỹ năng gây ra sát thương là bởi vì cái việc sát thương đối với hai cặp sĩ quan này nó không đáng là bao nhiêu cả. Thay vào đó cố gắng tập trung nâng cấp về mặt độ bền, nâng cấp về kháng và tất cả các loại kháng dành cho đơn vị bộ binh của chúng ta. Ok. Rồi, trên đây là một cái hướng dẫn anh em, một cái lộ trình hướng dẫn anh em chúng ta xây dựng một đơn vị bộ binh theo hướng thuần là phòng thủ là chính thôi. Thì tuy nhiên cái đơn vị bộ binh này mình chỉ khuyến cáo là đơn vị bộ binh thứ 3 sau khi các bạn đã có hai cái đơn vị bộ binh trước đó là sát thương kỹ năng và sát thương tay, sát thương vật lý. Sau đó chúng ta hoàn toàn có thể tận dụng được các
kỹ năng của các đơn vị bộ binh đó hoặc là các sĩ quan đó để chúng ta đầu tư tiếp cho đơn vị thứ ba là đơn vị theo hướng phòng thủ đó. Ngoài ra còn có một cái kỹ năng rất đáng để thử, đó là kỹ năng né của cô làng Margarita. Bởi vì theo như những giây phút trước mình hướng dẫn các bạn chọn kỹ năng đặc biệt của anh chàng ngôi sao đang lên, nhưng mà anh chàng đó lại được sử dụng ở trong cái đơn vị bộ binh khác rồi, cho nên chúng ta sẽ không thể học tập được kỹ năng đó nữa. Thì trong trường hợp mà các bạn đây là đơn vị thứ ba thì chúng ta có thể bỏ qua kỹ năng đó và thay thế nó bằng kỹ năng đặc biệt của cô làng Margarita để lấy 10% tỷ lệ né tránh, cộng thêm với đặc trưng của đơn vị bộ binh nó đã có khả năng kháng và bất tử ở trong kênh nghiên cứu rồi đó, thì thêm né nữa nó sẽ khiến cho đơn vị bộ binh của chúng ta cứng hơn. Thì cái kỹ năng này các bạn hoàn toàn có thể trải nghiệm và thử nghiệm nó ở trên đơn vị bộ binh của mình để xem liệu nó sẽ giúp cho chúng ta sống lâu hơn hay không. Còn tất cả những kỹ năng đặc biệt khác thì mình soi nó không có cái nào phù hợp đối với hướng dẫn build này cả. Còn ngoài ra nếu như anh em còn có những hướng học tập kỹ năng nào khác thì có thể chia sẻ lại ở phần bình luận. Ok. Rồi, quan điểm của các bạn như thế nào về cái hướng xây dựng đội hình như vậy, hướng xây dựng kỹ năng sĩ quan và các sĩ quan như vậy từ đầu cho đến khi các bạn đến late game. Còn sau này nó sẽ xuất hiện thêm các sĩ quan khác thì mình sẽ update lại cái guide này sau. Ok. Rồi, đừng quên để lại cái phần bình luận suy nghĩ của anh em nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm để cố gắng đưa ra một cái hướng dẫn build nó toàn diện nhất, nó cụ thể nhất cho những người chơi mới để chúng ta có cái tham khảo. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye. Nhớ like, share, subscribe nhé.